Rồi, các bạn nhớ tôi chưa ạ? Nhớ đi, vì hôm nay ta sẽ nhớ lại tất cả những trận đấu ngược dòng có thể nói là kinh điển của đấu trường Champions League danh giá. Phần vì tôi thích nhắc lại nỗi đau của người khác. Phần vì UCL năm nay chả có trận ngược dòng nào nên là tôi nhắc lại mấy trận cũ cho vui. Trong video này, tôi sẽ chỉ nhắc đến các trận từ giai đoạn 2016-17 đến 2018-19, thời điểm cuối cùng mà luật bàn thắng sân khách vẫn còn được áp dụng. Với các trận ở giai đoạn sau, tôi quyết định sẽ chờ cho đến khi kết thúc hai lượt trận bán kết năm nay trước khi tạo phần 2 cho video này. Bởi vì tôi rất hy vọng PSG sẽ không. Số 1, trận đấu giữa Barcelona và Paris Saint-Germain mùa 2016-17 ở vòng 1/8 với tổng tỷ số hai lượt trận đó là 6-5. Duyên nợ của PSG và Barca có thể được coi là bắt đầu từ đây. Mùa 2016-2017, Barca dưới thời của Luis Enrique thời điểm này tuy vẫn là một thế lực, nhưng họ không còn là nhà vô địch châu Âu. Họ cũng đang phải cạnh tranh ác liệt với cả Real Madrid tại La Liga. PSG thì sao á? Họ vẫn giữ vị thế ông lớn tại Pháp sau 4 năm vô địch liên tiếp, nhưng mà đang vấp phải sự cạnh tranh bất ngờ từ Monaco ở mùa giải năm đó. Sự cạnh tranh khốc liệt ở giải quốc nội đi cùng với nỗi ám ảnh Champions League dưới thời Unai Emery sau những lần dừng bước ở tứ kết. Cả hai đội bóng đang ở trong giai đoạn cực kỳ áp lực. Tuy nhiên với vị thế và bề dày lịch sử, chắc chắn Barca lúc đó mới là đội được ưa thích để có thể giành lấy chiến thắng. Ấy thế mà lượt đi ở Paris, PSG vùi dập nhà đương kim vô địch La Liga 4-0, một cú sốc địa chấn. Tờ L'Equipe gọi đây là ngày tận thế cho Barca, báo Tây Ban Nha thì gọi đây là sự sỉ nhục. Huấn luyện viên Luis Enrique, người đã tuyên bố sẽ rời đi vào cuối mùa, vẫn mạnh miệng: họ ghi 4, chúng tôi ghi 6. Nghe như lời nói đùa lúc trà dư tiểu hậu đúng không? Nhưng mà tại Camp Nou, chỉ sau 50 phút, Suarez mở tỷ số, Kurzawa giúp đỡ bàn thứ hai, Messi đá pen thành công 3-0, rồi Cavani gỡ 1-3. Lúc này, với bàn thắng sân khách, PSG gần như đã đặt vé máy bay đến tứ kết rồi. Tưởng như PSG sẽ rút kinh nghiệm mà đá chắc, nhưng mà không. Với cái DNA mong manh dễ vỡ ở C1, họ lại thích làm khó mình. Lùi sau tử thủ trước một Barca đang điên cuồng tấn công tại Camp Nou với 100.000 người đang hò hét. Một chiến thuật quả là quá sáng tạo. Và Neymar, người có lẽ đã muốn chứng tỏ giá trị trước khi... mà thôi, đã tận dụng triệt để, ghi 2 bàn từ sút phạt và penalty. 5-1. Tinh thần Barca như lên diều gặp gió. Phút 90+5, cú cho bóng cuối cùng, Sergi Roberto từ băng ghế dự bị lao vào như một vị thánh. Thế là 6-1. Tổng tỷ số bây giờ đó là 6-5. Một màn lật kèo vĩ đại của Barca hay là màn tự hủy kinh điển của PSG? Có lẽ là cả hai. Nhưng mà biết chắc một điều, màn trình diễn đó của Neymar đã giúp PSG chốt đơn anh hè năm sau với mức giá kỷ lục, mở màn cho thời kỳ lạm phát và duyên nợ còn dài dài của hai đội bóng. Trận số 2, trận đấu giữa AS Monaco và Manchester City mùa 2016-2017 vòng 1/8 với tổng hai lượt trận là 6 đều. Mùa 2016-2017 đúng là lắm bất ngờ ở vòng 1/8. Man City của Pep Guardiola mùa đầu tiên ở Anh với kỳ vọng lên mây, nhưng mà kết quả thì họ trắng tay. Đối đầu với một AS Monaco trẻ trung, tấn công rực lửa. Đội bóng đó năm này còn xuất sắc vô địch League One trước cả PSG. Monaco lúc này có những Mbappé, Bernardo Silva, Fabinho, toàn những hàng hot của tương lai. Lượt đi tại Etihad là một bữa tiệc tấn công 5-3 dành cho City. Falcao, người đã tưởng hết thời ở Anh, lại lập cú đúp vào lưới City dù đá hỏng pen. Monaco thua nhưng mà ghi 3 bàn sân khách. Rio Ferdinand lúc này đã bảo hàng thủ City có vẻ có vấn đề. Còn giờ Telegraph thì nói Pep có quá nhiều việc. Pep thì chắc cũng không lạ gì điều này. Hàng thủ City mùa đó đúng là tấu hài, và Monaco biết rõ điều đó. Lượt về tại Stade Louis đệ nhị, họ chứng minh tuổi trẻ không sợ súng ống kim tiền. Phút 8, Mbappé khai hỏa. Phút 29, Fabinho nâng tỷ số lên 2-0. Tổng tỷ số bây giờ đã là 5 đều. Monaco đi tiếp. City hiệp 1 không sút trúng đích nổi một quả nào. Pep lại bù đầu tóc rối. Thế là Sané gỡ 1-2 cho City ở phút 71. Tổng bây giờ đã là 6-5. Tưởng bản lĩnh đại gia lên tiếng thì lúc này bệnh cũ về. Phong ngự bóng chết lại tái phát. Phút 77, Bakayoko đánh đầu 3-1. Tổng tỷ số quay lại 6 đều. Monaco đi tiếp. Pep chết lặng lần 2. Tờ Marca lúc này bình luận tuổi trẻ Monaco nhấn chìm dự án triệu đô. Tiền thì nhiều thật đấy, nhưng có vẻ mua kinh nghiệm phòng ngự thì cần thêm thời gian, và họ cần thêm một vài hậu vệ chất lượng nữa. Một bài học đắt giá cho Pep, nhưng đó là khởi đầu cho hành trình vào bán kết đầy ấn tượng của Monaco năm đó. Còn City, mùa sau thì họ mua thêm Walker, Mendy, Laporte, những viên gạch đầu tiên ở tuyến dưới cho thời kỳ thống trị sau này của Man City.
Số 3, trận đấu giữa AS Roma và Barcelona mùa 2017-2018 tại vòng tứ kết với tổng 2 lượt trận là 4 đều. Vâng, lại là Barca và những cuộc lội ngược dòng, nhưng mà lần này họ ở phe nạn nhân. Tứ kết 2017-18 gặp AS Roma, lượt đi tại Camp Nou, Barca thắng nhẹ nhàng 4-1, trong đó có tới 2 bàn do công của các cầu thủ của Roma. Chắc Roma nghĩ giúp đối thủ ghi bàn sân nhà cho xác suất đi tiếp. Báo chí còn lại bảo dạo chơi, cầu thủ Barca chắc cũng nghĩ vậy. Nhưng mà có lẽ họ quên mất bài học của PSG một năm trước, hoặc đơn giản là họ đang bất bại ở La Liga nên họ đang chủ quan. Tại Olympico, huấn luyện viên Di Francesco bất ngờ chơi sơ đồ 3-5-2. Phút thứ 6, De Zesco mở tỷ số. Barca vẫn tỏ ra thong dong, cầm bóng nhiều nhưng mà tấn công thì hời hợt, để rồi bị cuốn vào lối đá pressing rực lửa của Roma thời điểm đó. Messi, Suarez gần như mất tích. Phút 58, De Rossi, người hùng bất đắc dĩ của Barca ở lượt đi, sút penalty thành công, 2-0 cho Roma. Barca hoàn toàn bế tắc. Phút 82, từ quả phạt góc, Kostas Manolas, một người hùng khác của Barca ở lượt đi, bật cao đánh đầu. Thế là vào 3-0, tổng 4 đều, Roma đi tiếp. Đúng là gieo nhân nào gặp quả nấy. Thành Rome có thể không được xây trong một ngày, nhưng mà để tiễn Barca về nước, thành Rome chỉ cần có 90 phút để có thể xây lên mà thôi. Số 4, trận đấu giữa Manchester United và Paris Saint-Germain mùa 2018-2019 vòng 1/8 với tổng 2 lượt trận là 3 đều. Đây là màn lội ngược dòng đáng nhớ nhất của MU, chỉ sau trận 5-4 trước Lyon tại C2, nên chắc coi là đáng nhớ nhất C1 đi. Phần vì giúp PSG tiếp tục hành trình tự bắn vào chân. Phần vì diễn ra khi mà MU còn đang được dẫn dắt bởi huấn luyện viên tạm quyền Ole Gunnar Solskjaer. Sau thời gian Mourinho, Ole mang đến hy vọng, nhưng chủ yếu là ở giải quốc nội thôi. Lượt đi thì họ thua PSG 0-2 tại Old Trafford. Pogba thì thẻ đỏ. Danh sách chấn thương dài như sớ, bao gồm Martial, Lingard, Mata, nhiều lắm. Làm khách ở Paris trước một PSG vẫn đang khao khát C1, nhiệm vụ bất khả thi á, quá chuẩn. Ấy thế mà phút thứ 2, Lukaku trừng phạt sai lầm của Kehrer 1-0. Dù Bernat gỡ hòa 1-1 thì phút 30, huyền thoại Buffon lại có một pha xử lý đi vào lòng đất, kiến tạo cho Lukaku ghi bàn thứ 2. Thế là 2-1. Đúng là không ai ngờ. Phim hay thì phải cần chờ đoạn kết. Phút 89, Dalos Sousa, bóng đập tay của Kimpembe, va vào cuộc. Sau vài phút căng thẳng, trọng tài chỉ tay vào chấm phạt đền. Tranh cãi á? Có chứ. Nhưng mà fan MU lúc đó chả ai quan tâm cái điều đó cả. Marcus Rashford, 21 tuổi, đối mặt với Buffon. Bùm, 3-1. Tổng tỷ số đó là 3-3. United đi tiếp. Trận đấu này không thể nào bị bỏ qua bởi các trang báo, khi đây là một trong những trận đấu hiếm hoi có sự can thiệp sâu của VAR tại giải C1. Tôi ấn tượng nhất với trang bìa của tờ The Sun, gọi chiến thắng này một cách mỉa mai với cái tên Manchester United. Tờ Le Quick thì gọi đây là vụ đắm tàu hồi 2. Tuchel bảo toàn nhẫn, bóng đá mà. Trận đấu diễn ra vào ngày 7 tháng 3 năm 2019 và đến ngày 28 tháng 3, Ole chính thức được bổ nhiệm. Đúng là thắng trận phong tướng. Trận Sindonet, tài chính vs Lâm Phao. Tôi nhanh sang 2025, chúng ta có Lâm Phao đối đầu với tài chính. Khi mà hiện tại, tài chính đang thắng đến 5 bàn không gỡ. Lâm Phao đang cần các anh em viewer củng cố sức mạnh tinh thần thông qua mã QR đang hiện trên màn hình, hoặc các hình thức hỗ trợ khác dưới phần mô tả. Mỗi đóng góp của anh em sẽ giúp chúng tôi có thêm động lực làm video và sống sót qua sức pressing khủng khiếp của con quái vật mang tên hết tiền. Trận số 5, trận đấu giữa Juventus và Atlético Madrid mùa 2018-19 tại vòng 1/8 với tổng 2 lượt trận là 3-2. Cũng vòng 1/8 năm đó, Juventus thua Atlético 0-2 ở lượt đi tại Wanda Metropolitano. Tình hình lúc này thế nào? Ở Serie A thì thôi rồi. Juve của Allegri gần như đã bỏ túi Scudetto thứ 8 liên tiếp, bất bại như đi dạo và bỏ xa Napoli cả một cây số. Nên C1 rõ ràng là mặt trận sống còn, nhất là sau khi vung tiền tấn cho Ronaldo. Atlético thì vẫn là Atlético thôi. Dưới thời của Simone, họ đá cực kỳ khó chịu, phòng ngự trứ danh và đang yên vị ở vị trí thứ 2 ở La Liga, trên cả Real Madrid, nhưng mà vẫn kém xa Barcelona. Đối mặt bức tường Simone mà không có bàn ở trên sân khách, khó, báo Madrid tự tin. Nhưng Juve có vũ khí tối thượng, Cristiano Ronaldo, người được mua về với giá 100 triệu euro chỉ với một mục tiêu, phá rớp C1 cho Juve. Và tiện thể,
gieo sầu tiếp cho Simeone và Atlético như thời anh còn ở Real. Và tại Turin, CR7 đã giữ lời. Phút 27, anh đánh đầu 1-0. Phút 48, anh lại đánh đầu quả nữa. Goal line xác định 2-0. Tổng bây giờ đã là 2 đều rồi. Simeone chắc bắt đầu thấy quen quen. Và phút 86, Bernardeschi đột phá và kiếm về quả penalty đầy tinh quái. Ai sút nữa? Hỏi thưa, Ronaldo. Và hat-trick 3-0. Tổng tỷ số cuối cùng bây giờ đó là 3-2. Ronaldo không quên ăn mừng cojones để đáp trả lại Simeone ở lượt đi. Báo chí Turin gọi anh là người ngoài hành tinh, nhà vua. Còn Atlético Madrid chắc lại thêm một đêm khó ngủ vì ám ảnh mang tên Ronaldo. Trận số 6, trận đấu giữa Ajax và Real Madrid mùa 2018-2019 tại vòng 1/8 với tổng 2 lượt trận là 5-3. Mùa 2018-19 đúng là mùa của lội ngược dòng. Đây đã là trận ngược dòng thứ 3 tại vòng 1/8 rồi. Cùng lúc Ronaldo tỏa sáng thì đội bóng cũ Real Madrid, nhà vua 3 mùa liên tiếp, đang trong giai đoạn khủng hoảng hậu Ronaldo và Zidane, lại ngã ngựa. Thắng Ajax 2-1 ở lượt đi, đội trưởng Ramos còn cố tình tẩy thẻ để có thể nghỉ trận lượt về. Một quyết định quá là sáng suốt. Tại Bernabeu, Ajax trẻ trung của Erik ten Hag đã gây ấn tượng mạnh ở vòng bảng, dạy cho Real về một bài học bóng đá tấn công. Phút 7, Ziyech. Phút 18, Neres sau pha xoay compa của Tadic 2-0. Real lúc này đã mất Vasquez, Vinicius vì chấn thương. Phút 62, Tadic vẽ siêu phẩm sau cú roulette 3-0. Nhà đương kim vô địch 3 lần liên tiếp bị hủy diệt. Ai dám nghĩ điều này cơ chứ? Asensio gỡ 1-3 ở phút 70, nhưng mà chỉ cần có 2 phút sau, Lassession tung cú đá phạt từ góc không tưởng. Thế là 4-1, tổng tỷ số cuối cùng là 5-3. Nhà vua băng hàng chỉ sau 1011 ngày. Dù Ajax là một ông kẹ ở Hà Lan, nhưng mà thắng Real 4-1 tại Bernabeu thì đúng là không tưởng. Mà cũng phải nói, Ajax năm đó toàn hàng khủng chưa bị hút máu như De Jong, De Ligt, Van der Beek, Ziyech, Tadic, Neres. Số 7, trận đấu giữa Liverpool và Barcelona mùa 2018-19 tại vòng bán kết với tổng 2 lượt trận 4-3. Lại là Barca, lại là tâm điểm của ngược dòng. Bán kết 2018-19, Liverpool thua 0-3 ở lượt đi. Messi lập siêu phẩm mà sau này người đời vẫn nhớ tới. Mất cả Salah lẫn Firmino cho lượt về. Gary Lineker lúc này nói Barca đã ở chung kết rồi. Mọi thứ chống lại Liverpool, Klopp chỉ biết nói đây là Anfield. Tôi nhớ thằng bạn tôi đang gáy to C1 sẽ về Camp Nou, bảo là gặp Ajax hay là Spurs ở chung kết thì Barca vẫn ở cửa trên. Tự tin đấy. Nhưng mà đối với tôi, và chắc đối với nhiều người khác, mùa 2018-19 là mùa điên rồ nhất và hấp dẫn nhất của C1. Điều gì cũng có thể xảy ra. Phút thứ 7, Origi, người đóng thế mở tỷ số. Hiệp 1 1-0. Đầu hiệp 2, Wijnaldum vào sân và ghi liền 2 bàn trong 122 giây. Tổng tỷ số là 3 đều. Barca sững sờ, ám ảnh Roma lại hiện về. Rồi phút 79, khoảnh khắc làm nên lịch sử. Trent đã phạt góc nhanh như điện khi hàng thủ Barca còn đang ngắm chim. Từ đâu không biết, Origi lao vào, đẹp bóng trước sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Tôi nhớ lúc này tôi xem, mọi thứ còn chưa ổn định. Các bình luận viên thì còn chưa kịp nói dứt câu nói trước, đã chỉ biết kêu gào lên. Thế là Liverpool đã vào chung kết. Anfield hát You Never Walk Alone. Báo Anh thì cho rằng đây là phép màu của Anfield. Báo Tây Ban Nha gọi đây là thất bại lớn nhất lịch sử, nỗi xấu hổ toàn cầu. Một chiến thắng của niềm tin, pressing và sự ngây thơ đến khó tin của hàng thủ Barcelona. Trận số 8, trận đấu giữa Tottenham Hotspur và Ajax mùa 2018-19 tại vòng bán kết với tổng 2 lượt trận là 3 đều. Chỉ 24 giờ sau Anfield, đến lượt Ajax đối đầu với cả Tottenham tại Amsterdam. Ajax thắng 1-0 ở lượt đi. Kane vẫn còn chấn thương. Lượt về, phút thứ 5, De Ligt, phút 35, Ziyech. Tổng tỷ số bây giờ đã là 2-0, tổng toàn bộ trận bây giờ đã là 3-0. Hiệp 1 kết thúc, cổ động viên Ajax ăn mừng. Jeremy Ginas nói rằng mọi thứ đã kết thúc với cả Spurs rồi. Nhưng mà hiệp 2, Lucas Moura quyết định chứng minh bóng đá là phải xem hết 90 phút. Phút 55 anh ghi bàn, phút 59 anh ghi bàn tiếp. Thế là 2 đều, tổng bây giờ là 3-2 cho Ajax. Chỉ cần một bàn nữa là Tottenham sẽ đi tiếp nhờ luật bàn thắng sân khách. Ajax bắt đầu run. Ziyech sút trúng cột mấy lần và sự vô duyên thì sẽ bị trừng phạt. Phút 90+5, giây phút cuối cùng, Moura một lần nữa
3-2. Hat-trick ở giây thứ 95. Tổng tỷ số bây giờ đã là 3 đều. Spurs đi tiếp. Pochettino khóc như mưa. Ajax thì đổ gục. Phép màu Amsterdam kết thúc bởi một khoảnh khắc thiên tài, tạo nên hành trình kỳ diệu cho Spurs. Tiếc là không hiểu tại sao Moura lại không được đá chính ở trận chung kết, giúp Spurs kết thúc hành trình bằng cách thua Liverpool khá dễ dàng ở trận chung kết. Đúng là khó hiểu đi mà.